Động vật phổ biến. Vịt. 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 Vịt có thể đứng một chân mà không bị ngã. Cá. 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 Cậu bé cho đàn cá ăn. Bé đã cho cá ăn bao giờ chưa? Mèo. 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 Mèo thường thích liếm lông để bộ lông trở nên mượt mà và sạch sẽ hơn. Trâu. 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 Bé đã từng cưỡi trâu bao giờ chưa? Vịt. Vịt. Cá. Cá. Mèo. Mèo. Trâu. Trâu. Đồ so sinh. Núm ti. Núm ti. Rất nhiều em bé thích ngậm núm ti. Giường cũi. Giường cũi. Giường cũi có thanh chắn giúp giữ an toàn cho bé. Bình sữa. Bình sữa. Bé có thích bú bình sữa không? Gấu bông. Gấu bông. Bạn nhỏ này rất yêu chú gấu bông. Núm ti. Núm ti. Giường cũi. Giường cũi. Bình sữa. Bình sữa. Gấu bông. Gấu bông. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Chuẩn rồi. Vịt. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Hoan hô. Bình sữa. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Xuất sắc. Mèo. Chọn từ phù hợp với ảnh. Ồ, đúng rồi. Giường cũi. Chọn từ phù hợp với ảnh. Thật tuyệt vời. Trâu. Chọn từ phù hợp với ảnh. Ồ, đúng rồi. Cá. Bé hãy chọn ra. Bì. Bé làm rất tốt. Bé hãy chọn ra. Ao. Bé làm rất tốt. Giỏi quá, bé đã hoàn thành xong bài học rồi. Chúc mừng bé, bé đã giành được một sticker. Hãy tiếp tục học để sưu tập thêm nhiều sticker nhé.